lên núi cứu hai chàng trai trẻ. Không ngờ thân phận hai người, mỗi người một vẻ, chẳng ai tầm thường. Sau đó họ gửi đến mấy thùng quà để cảm tạ. Nhà ông nội Thiên Vị nghe tin, lại bắt đầu nhòm ngó số quà đó. Bố cháu vốn định đón cháu về Kinh Thành để ăn Tết ở Thành Dương, nhưng bố có nhiệm vụ đột xuất, đành nhờ chú, bạn chiến đấu của bố, đến thăm cháu. Cháu cần gì cứ nói với chú. Cháu hiểu rồi, chú Vương giúp cháu nhắn bố, bảo rằng cháu ở đây rất tốt, không cần bố lo đâu. Được, chú sẽ nhắn lại bố cháu. Mấy ngày nay nhờ cháu chăm sóc thêm. Không phiền đâu, không phiền đâu. Lần này chúng tôi đến, ngoài thăm Tinh Diệu, còn đặc biệt mang quà cho người đã giúp cậu ấy, để bày tỏ lòng biết ơn. Không cần đâu, không cần đâu, tôi và Tinh Diệu là anh em. Cậu ấy gặp nạn, tôi giúp là chuyện nên làm. Nói hay lắm, anh em nên đối xử thế này. Dù vậy, quà này cậu vẫn nên nhận. Đây cũng là tấm lòng của bố Tinh Diệu. Trước khi đến, tôi ghé qua văn phòng đội sản xuất. Những người giúp tìm người trên núi đều được để lại quà. 4 thùng này cùng gạo mì là đặc biệt để lại cho cậu. 2 gói này là của Tinh Diệu. Chú Vương, chú khách sáo quá. Nhiều quà thế này, tôi ngại lắm. Nếu không nhờ cậu tìm được Tinh Diệu và Trắc Nhiên, hai đứa nó chắc đã to trên núi rồi. Chút quà này chẳng đáng gì, cậu cứ yên tâm nhận đi. Mấy ngày này nhờ nhà cậu chăm sóc Tinh Diệu nên làm mà. Hai người trò chuyện một lúc, Vương Đông Thăng vội lên xe rời đi. Ông ấy đang vội về gọi điện cho Khổng Chính Phi, báo cáo tình hình bên Khổng Tinh Diệu. Đừng thấy, bình thường Khổng Chính Phi yêu cầu Tinh Diệu khắt khe, trong lòng ông vẫn rất thương thằng bé. Nhìn số quà này là biết. Thùng đầu tiên có 12 chai mao đài, 4 bao thuốc trung hoa mềm. Thùng thứ hai cũng không kém, 2 thùng bánh quy sữa, 4 hộp sữa mạch nha. Thùng thứ ba cũng không nhẹ, bên trong có 5 đôi giày quân đội dày, 5 túi đeo chéo màu xanh quân đội, 5 đôi găng tay bông quân dụng, 5 khăn quàng cổ dày dặn. Mấy thứ này rõ là cho cả nhà 5 người, mỗi người một bộ. Thùng thứ tư nhỏ hơn chút, đồ bên trong hơi lặt vặt. Xô đến cầu đến la nhập khẩu, dao găm sắc bén, còn có bật lửa quân dụng, 2 bình nước quân dụng, thậm chí còn có đồng hồ hiệu Thượng Hải, 1 cây Harmony cơ, 2 radio nhỏ bằng bàn tay. Ở góc còn có một sấp phiếu các loại. Nhà họ Diệp nhìn mà ngỡ ngàng. Tinh Diệu, bố cậu hào phóng quá. Chúng tôi không nhận đâu. Mấy thứ này là cho Tư Thần, con của người khác, chú Vương đã gửi đến văn phòng đội sản xuất rồi. Tư Thần ngoài mao đài và trung hoa mềm thì thích, mấy món đồ nhỏ khác không quan tâm lắm. 2 cái radio nhỏ chia cho Mộc Lan, chỉ vài triệu Tiểu Ngọc. Harmony câu cho Diệp Thiến Thiến, đồng hồ cho Diệp Viễn Sơn. Dĩ nhiên Diệp Đình Đông và Diệp Tiểu Ninh cũng có. Xong xuôi mọi thứ, cậu mang đi phân phát. Lúc mang đồ cho Diệp Đình Đông, cậu mới biết Vương Đông Thăng chỉ gửi mỗi người giúp đỡ một bao gạo, chẳng có thứ gì khác. Tư Thần, rốt cuộc Khổng Tinh Diệu là ai? Chiếc xe đó tôi chưa thấy bao giờ. Chuyện người lớn, cậu ít hỏi. Cậu chỉ cần nhớ giữ quan hệ tốt với Vương Trắc Nhiên và Khổng Tinh Diệu là được. Đừng đùa, anh hơn tôi có mấy tuổi đâu. Dù không hơn nhiều, nhưng tôi thấy đời nhiều hơn cậu. Sau này cứ theo anh mà học. Anh dẫn cậu ăn ngon uống đã. Nói thế thì đúng rồi. Từ nhỏ đến lớn, Diệp Đình Đông rất tin Tư Thần, mà là tin tưởng tuyệt đối. Hai người có gì cũng không bao giờ giấu nhau. Nhìn đống đồ trong nhà, đừng để nhà ông ngoại lấy mất. Yên tâm, tôi không còn là thằng nhóc để nhà ông ngoại dễ dàng bắt nạt nữa. Được rồi, tôi mang cái này cho ông ba Diệp. Bao năm nay, Tư Thần luôn nhớ ơn ông ba Diệp. Ngày đó nếu không nhờ ông dạy cách bắt trồn vàng, tôi chưa chắc sống được đến giờ. Ân tình này, Tư Thần khắc cốt ghi tâm. Mang theo bánh sữa, 2 hộp mạch nha và 1 bao trung hoa mềm.
Ông già nhìn mà ngẩn ra. Nhiều đồ tốt thế này, cháu giữ lại mà đi thăm họ hàng Tết đi. Ông già này ăn vào phí lắm. Ông ba, ông cứ yên tâm nhận. Đây là lòng hiếu thảo của cháu. Ông đừng cho ai khác nhé. Mạch nha ông nhớ tự uống. Đừng cho lũ mèo thèm ăn của Tiểu Niên. Tư Thần không để ông ba từ chối. Đặt luôn đồ xuống cho ông. Lại dặn Diệp Tiểu Niên phải trông ông. Ông ba ăn hết, không được cho ai nhé. Ông nghe cháu. Tư Thần, nhà bạn cháu không tầm thường. Người ta gửi quà hậu hĩnh thế này, coi như trả ơn cứu mạng của cháu. Chuyện này xong là xong. Sau này cháu đừng lấy việc này mà nhờ người ta giúp gì nữa. Cháu hiểu. Chút chuyện này không làm cháu mất khôn đâu. Cháu thông minh lắm. Chỉ tiếc sinh ra trong nhà ông ngoại thế này. Sắp tới chắc ông ngoại lại tìm cháu. Cháu tự biết cân nhắc. Nhưng từ khi cháu lập gia đình, tôi thấy cháu trưởng thành hơn trước. Làm việc cũng chững chạc nhiều. Tôi không lo cháu bị bắt nạt nữa. Nghe những lời dặn quen thuộc này, Tư Thần hơi ngẩn ra. Kiếp trước cậu cũng nghe ông bà dặn vậy. Chỉ tiếc lúc đó trẻ người non dạ, chẳng chịu nghe. Đặc biệt sau khi Mộc Lan chỉ qua đời, cậu đến giang phố buôn chợ đen, làm ăn khá khẩm, kiếm chút tiền là ngông cuồng. Đến ông ngoại cũng chẳng coi ra gì. Ông ba, giờ cháu đã có gia đình. Nhà ông ngoại muốn nhúng tay cũng chẳng có cửa. Cháu tự biết tính toán là tốt. Tuy nhiên hôm nay đội Tiểu Hà có xe hơi đến. Chuyện lớn thế này sao giấu được nhà ông ngoại. Diệp Hậu dù sao cũng là ông ngoại ruột của Tư Thần. Hắn được bao nhiêu đồ tốt, sao không mang về hiếu kính ông. Lần trước nó săn được lợn rừng, chẳng cho ông cân nào. Bảo nhà còn nợ tiền đội sản xuất, bán hết thịt lợn rồi. Lần này thì sao? Qua người ta gửi đến, Tư Thần không lẽ mang bán hết. Tôi thấy nó nên mang hết đồ đến hiếu kính ông. Từ khi phân nhà, Tư Thần đâu còn coi tôi là ông ngoại nữa. Tôi đoán cả quà Tết nó cũng chẳng gửi. Ông để Tư Thần ngông nghênh thế sao? Tôi cũng hết cách. Nó làm nhà ông ngoại tôi rối tung lên, làm tôi mất mặt hết. Xương cốt già này chỉ muốn sống thêm vài năm. Năm nay nó gửi hay không tôi cũng chẳng quan tâm. Nhưng chú hai chắc chắn sẽ gửi quà Tết cho tôi. Chỉ không biết gửi gì thôi. Diệp Quý Niên thấy Diệp Hậu không ra mặt, lòng ấm ức vô cùng. Chẳng lẽ để Tư Thần giữ hết đống đồ đó, chẳng nhả ra chút nào. 2 ngày liền hắn cứ nghĩ mãi chuyện này. Càng nghĩ càng thấy đồ đáng lẽ là của mình bị Tư Thần cướp mất. Hắn buồn bực không vui, định Chu Đông Phong chơi vài ván bài. Trên đường tình cờ gặp Tống Thành Công. Cậu đi đâu đấy? Tôi đi đội Điền Trang tìm Chu Đông Phong. Tối nay đánh bài thâu đêm. Cậu đi không? Cuối năm ai cũng rảnh, bên đó chắc chắn náo nhiệt. Được thôi, vừa nãy ở văn phòng đội sản xuất thắng được ít tiền. Tối nay qua chỗ anh cầu thử vận may, biết đâu kiếm được món lớn. Tối gặp nhé. Gần đây tôi đúng là gặp toàn chuyện xui. Biết đâu trên bàn bài lại thắng lớn. 2 người trò chuyện, hoàn toàn không biết Tư Thần đang trên đường về nhà, nghe rõ một cuộc nói chuyện của họ. Cậu đang nghĩ cách đối phó Diệp Quý Niên, kẻ chỉ biết phá hoại. Tối đó, Diệp Quý Niên mang 10 đồng đi đánh bài. Chẳng mấy chốc thua sạch, còn vay thêm 50 đồng cũng thua nốt. Hôm nay đúng là xui tận mạng. Không chơi nữa, mai cậu nhớ qua trả tiền nhé. Tiền này lãi chồng lãi đấy. Mai trả là 52 đồng, chứ không phải 50. Trễ một ngày là lãi thêm 1 phần. Càng lâu, lãi càng cao. Tôi biết luật mà. Mai tôi chắc chắn qua trả tiền. Nói xong, Diệp Quý Niên quay người rời khỏi phòng.
Gió lạnh bên ngoài thổi qua, hắn không khỏi rùng mình. Đột nhiên 5-6 chiếc xe lướt qua trước mặt. Chẳng mấy chốc sao huyệt của anh Cầu bị triệt phá, nhưng không bắt được. Anh Cầu tức điên lên. Rốt cuộc là ai hại tôi thế này? Đại ca, tôi vừa đi nghe ngóng. Nghe nói có người tố cáo chúng ta, mà còn là kẻ rất quen thuộc với chúng ta. Mọi người nhận tin, định trốn qua lối bí mật ở cửa sau. Ai ngờ bên đó cũng đầy công an phục sẵn. Nếu không nhờ tay chân chúng ta, có hai đứa hơi khôn khéo, chắc lần này cả đám toi hết. Quen thuộc chúng ta, mau đi điều tra cho tôi. Tôi muốn xem kẻ nào to gan dám giở trò với tôi, dám chơi xấu ngay trước mắt tôi. Anh Cầu tức đến phát điên. Địa điểm này khó khăn lắm mới xây dựng, mà lại là nơi kiếm tiền nhiều nhất của hắn. Giờ bị tố cáo tan tành, khác nào cắt đứt đường tài của hắn. Mối thù này hắn phải báo. Chẳng mấy chốc, đàn em Phương Ái Quân của anh Cầu tìm ra. Diệp Quý Niên ban ngày xuất hiện ở đồn công an. Địa điểm của chúng ta hoạt động hơn 1 năm, chưa từng xảy ra chuyện gì. Diệp Quý Niên vào đồn công an một lần, thì chỗ đó bị triệt phá ngay. Trùng hợp quá mức. Hơn nữa là sau khi hắn vay 50 đồng, địa điểm bị phá, 50 đồng đó tự nhiên không cần trả nữa. Diệp Quý Niên tính toán khéo thật, khéo đến mức tôi cũng phải phục. Phương Ái Quân dẫn vài người đi bắt Diệp Quý Niên về đây cho tôi. Tôi muốn hỏi rõ ràng, hắn lấy đâu ra gan lớn thế, dám động thổ trên đầu tôi. Tôi đi bắt hắn ngay. Thực ra tất cả là do Tư Thần sắp đặt. Còn việc Diệp Quý Niên đến đồn công an là lúc hắn đạp xe đi tìm Chu Đông Phong. Một người đàn ông gánh đòn gánh va phải hắn. Người đó đòi Diệp Quý Niên bồi thường. Diệp Quý Niên vốn chẳng phải người hiền lành, bị người ta cố ý va vào, hắn đương nhiên không chịu đền. Chuyện càng lúc càng to, lôi cả công an đến, đưa cả hai về đồn. Cãi qua cãi lại cả buổi. Đến chiều, đối phương thấy Diệp Quý Niên quá khó đối phó, đành tự nhận sai rồi rời đi. Phương Ái Quân nhanh chóng đến đội Tiểu Hà. Dù sao giờ cũng là xã hội pháp luật, họ không dám xông vào nhà cướp người. Phương Ái Quân là kẻ có đầu óc. Hắn đi một mình đến nhà, lấy cớ 50 đồng để dụ người ra. Anh Phương, cho tôi thêm chút thời gian. Chiều nay tôi chắc chắn mang 50 đồng qua trả. Chuyện này cậu tự đi nói với anh Cầu. Tôi chỉ là chân chạy việc, không quyết được. Tối đó Diệp Quý Niên không về nhà. Diệp Hậu bắt đầu thấy bất an. Bình thường hắn cũng ham chơi, nhưng chưa từng đi cả ngày lẫn đêm thế này. Tối đó Diệp Hậu ngủ không ngon, định sáng hôm sau cả nhà đi tìm người. Vừa mở cửa đã thấy Diệp Quý Niên bị đánh thoi thóp nằm ngoài sân.